Phùng Thiệu Phong sau 3 năm ly hôn xuất hiện trước công chúng ít hơn cùng con trai. Khi nhắc đến Phùng Thiệu Phong, ấn tượng của nhiều người về anh là một người đàn ông đẹp trai trong trang phục cổ trang, một ngôi sao nổi tiếng, con nhà giàu thế hệ thứ hai và là chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh. Nhưng đằng sau những danh hiệu đó, anh vẫn là chính mình, nam diễn viên Phùng Thiệu Phong. Từ khi ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh, ngôi sao nổi tiếng Phùng Thiệu Phong đã trở nên tỉnh táo hơn và đột nhiên thay đổi phong cách làm việc, trở nên thờ ơ với danh lợi. Trên thực tế, Phùng Thiệu Phong có danh tiếng và tiền tài trong ngành giải trí hay không cũng không phải là vấn đề quan trọng đối với anh. Ngay cả khi không có những thứ này, anh vẫn có thể sống tốt hơn nhiều so với người bình thường, bởi vì anh sinh ra trong một gia đình giàu có và có tài năng phi thường. Anh ấy không chỉ là học sinh giỏi nhất ở môn violin, piano và hội họa. Không chỉ vậy, ngoại hình của anh cũng rất nổi bật. Sau khi tốt nghiệp đại học, Phùng Thiệu Phong trúng tuyển vào Học viện Hí kịch Thượng Hải với thành tích xuất sắc và chính thức bắt đầu sự nghiệp diễn xuất. Với người ngoài, cuộc sống của Phùng Thiệu Phong có vẻ rất thuận lợi và anh chưa bao giờ gặp phải bất kỳ khó khăn hay biến cố nào. Trên thực tế, điều này không đúng. Mặc dù từ nhỏ đã là học sinh giỏi, bản thân cũng rất nghiêm túc và chăm chỉ trong việc học diễn xuất, nhưng sau khi rời trường, Phùng Thiệu Phong vẫn rất lâu không thể thích nghi. Suy cho cùng, nếu bạn muốn vận dụng linh hoạt những kiến thức học được trong sách vở vào thực tế thì vẫn cần có thời gian thực hành. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong không có nhiều cơ hội luyện tập trong những năm học đại học. Vì vậy, sau khi tốt nghiệp đại học, anh thường bị gia nhập đoàn làm phim vì không tìm được cảm giác diễn xuất. Sự tương phản lớn này khiến anh ấy rơi vào trạng thái tự ti trong một thời gian. Anh tự hỏi liệu mình có thực sự không phù hợp với con đường diễn viên hay không và thậm chí muốn bỏ cuộc. Vào thời điểm khó khăn nhất, anh đã ôm chặt mẹ mình đến thăm và khóc rất nhiều. Mẹ anh không vội đưa ra quyết định thay anh mà bảo anh hãy chờ xem. Sau khi nghe lời mẹ, Phùng Thiệu Phong bắt đầu chuyển lớp học đến đoàn làm phim. Liên tục xem diễn xuất của những người đi trước và cẩn thận cố gắng tìm hiểu các nhân vật. Anh dần dần bắt đầu tìm thấy cảm giác diễn xuất và có sự hiểu biết riêng về diễn xuất. Năm 2001, thông qua một bộ phim truyền hình, Phùng Thiệu Phong đã thành công thu hút sự chú ý của khán giả, cuộc sống gian lận của anh bắt đầu từ đó. Trong 10 năm tiếp theo, Phùng Thiệu Phong tiếp tục một trong những ngôi sao nam hàng đầu. Năm 2011, lần đầu tiên Phùng Thiệu Phong thử sức với trang phục cổ trang đã thành công rực rỡ, mở ra hướng đi mới cho sự nghiệp diễn xuất của anh. Khán giả cũng nhận thấy trang phục cổ xưa của Phùng Thiệu Phong trông uy nghiêm, dễ nhận biết và có thể phát huy hết khả năng diễn xuất của anh. Sau khi nổi tiếng với phim cổ trang, Phùng Thiệu Phong cũng bắt đầu lấn sân sang đóng phim. Đúng lúc sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đang trên đỉnh cao, anh bất ngờ tuyên bố kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh và tuyên bố ly hôn 3 năm sau đó. Luôn có nhiều lời đồn đại khác nhau về gia thế của Phùng Thiệu Phong. Có người nói anh là thế hệ thứ hai giàu có và xuất thân từ một gia đình khá giả. Những người khác lại nói rằng anh ấy chỉ xuất thân từ một gia đình bình thường. Cha anh là giám đốc một doanh nghiệp nhà nước. Chỉ riêng điều này cũng đủ bình thường. Thành công ban đầu của ông chủ yếu là nhờ vào sự nỗ lực và phấn đấu của chính ông. Giàu có và có hoàn cảnh gia đình tốt không nhất thiết khiến mọi người hạnh phúc và thành công. Anh ấy đã từng giàu có và nổi tiếng, nhưng vẫn không tìm được con đường cho mình trong tình yêu và sự nghiệp. Có thể là vì anh ấy cảm thấy trống rỗng bên trong hoặc vì anh ấy không có mục tiêu rõ ràng trong cuộc sống. Từ một thiếu niên hướng nội đến một ngôi sao gây tranh cãi. Sinh năm 1978 và lớn lên tại Bắc Kinh, Phùng Thiệu Phong là một cậu bé hướng nội và nhút nhát khi còn nhỏ. Anh vẫn duy trì mối quan hệ trẻ trung nhưng đẹp đẽ với cô bạn gái thời trung học của mình. Vào thời điểm đó, anh ấy tràn đầy khao khát về tương lai và mong chờ tình yêu. Không ai ngờ rằng cậu bé nhút nhát này lại trở thành tâm điểm bàn tán của làng giải trí khi tên tuổi của cậu gắn liền với nhiều 2005.
Phùng Thiệu Phong bắt đầu sự nghiệp diễn xuất và dần trở nên nổi tiếng qua nhiều bộ phim truyền hình và điện ảnh. Năm 2005, Phùng Thiệu Phong bắt đầu sự nghiệp diễn xuất và dần trở nên nổi tiếng qua nhiều bộ phim truyền hình và điện ảnh. Cùng với sự khởi đầu sự nghiệp, thế giới cảm xúc của anh cũng bắt đầu trở nên phức tạp. Từ khi bộ phim Apocalypse nổi tiếng, tên tuổi của cô thường được gắn liền với nhiều nữ diễn viên khác. Những scandal với Dương Mịch, sự mập mờ với Hồ Hạnh Nhi, mối quan hệ với An Tử Di, vân vân. Dần dần anh bị gắn mác là tay chơi. Send Me Love, một mối tình dang dở. Mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch từng trở thành chủ đề nóng. Anh ấy không thể che giấu tình yêu của mình dành cho Dương Mịch. Nghe đến vậy, sự xuất hiện của cả hai trước công chúng đã khiến cái Phùng Mịch tình yêu trở thành sự kết hợp trong mơ trong lòng vô số người hâm mộ. Mối quan hệ này cuối cùng đã kết thúc đột ngột vì Dương Mịch đã chọn Lưu Khải Uy. Cảm xúc của Phùng Thiệu Phong đến rồi đi rất nhanh. Nini, người tình trong mơ trước đây của tôi. Năm 2012, mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni bị phanh phui. Sau khi cả hai chính thức công khai mối quan hệ, cuối cùng họ cũng có thể thể hiện tình cảm trực tiếp trước ống kính máy quay. Họ thường cùng nhau tham dự các sự kiện, đi du lịch và thể hiện tình cảm với nhau trên mạng xã hội. Mối quan hệ này xảy ra vào thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong. Ông đã củng cố vị trí là một diễn viên hàng đầu với các tác phẩm như Pinhead Skin 2 và Double Exposure. Nghê Ni nổi tiếng với bộ phim Tức Hai Người Nắm Tay Nhau đã thu hút sự chú ý của vô số người hâm mộ. Mối quan hệ tưởng chừng ngọt ngào này cuối cùng đã không kết thúc. 3 năm sau, cả hai tuyên bố chia tay trong hòa bình. Những lời thề mà họ dành cho nhau giờ đây có vẻ giống như một màn trình diễn hoành tráng. Một cuộc hôn nhân đột ngột. Năm 2018, mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bị phanh phui. Từ lúc gặp gỡ đến khi yêu, rồi đến lúc kết hôn, mọi thứ dường như diễn ra một cách tự nhiên. Sau đó hai người đã kết hôn ngay lập tức. Hai người có khoảng cách tuổi tác khá lớn và kế hoạch nghề nghiệp khác nhau nên nhiều người cho rằng họ không hợp nhau. Không lâu sau đó, Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố cô đang bước vào thời gian nghỉ ngơi và tin tức mang thai của cô đã được tiết lộ. Cuộc hôn nhân và việc mang thai ngoài ý muốn này khiến nhiều người bất ngờ. Cả hai tuyên bố ly hôn. Cuộc hôn nhân từng gây xôn xao trong làng giải trí này đã kết thúc bằng một cuộc ly hôn chớp nhoáng. Đằng sau cuộc hôn nhân này còn ẩn chứa nhiều câu chuyện chưa được biết đến. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở vùng nông thôn và đã tạo dựng được tên tuổi cho mình trong ngành giải trí nhờ sự chăm chỉ và kiên trì của mình. Cô ấy độc lập, mạnh mẽ và có tham vọng lớn cho sự nghiệp của mình. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ gia đình danh giá, tính cách hiền lành, anh rất mong vợ mình trở về với gia đình. Sự khác biệt về tính cách này được cho là một trong những lý do dẫn đến sự tan vỡ của cuộc hôn nhân. Cả hai đều bận rộn với công việc và ít dành thời gian cho nhau hơn. Điều này cũng khiến mối quan hệ của họ dần trở nên xa cách. Cuối cùng, cuộc hôn nhân đã kết thúc bằng một cuộc chia tay êm đẹp, để lại cho mọi người những suy đoán không hồi kết và nhiều người đặt câu hỏi liệu cuộc hôn nhân này chỉ là quyết định nhất thời hay là cuộc hôn nhân vội vã vì sự ra đời của đứa trẻ. Sự kết thúc của cuộc hôn nhân này một lần nữa khiến mọi người bàn tán về quan điểm của Phùng Thiệu Phong về tình yêu. Tranh cãi về mối quan hệ mới. Liệu đó có phải tình yêu đích thực hay chỉ là bản sao? Gần đây, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang đi mua sắm ở siêu thị và đi dạo cùng bạn gái mới. Người bạn gái mới bị nghi ngờ là cựu ngôi sao mạng Yulingia, nhưng bản thân Yulingia đã nhanh chóng phủ nhận. Tuy nhiên, cô bạn gái mới này lại có ngoại hình giống với Diệp Kha, bạn gái cũ của Huỳnh Hiểu Minh. Cả hai đều có khuôn mặt đẹp như người nổi tiếng trên mạng và thân hình đẹp. Vấn đề này một lần nữa lại gây nên những cuộc tranh luận sôi nổi trên Internet. Một số cư dân mạng nói đùa rằng Phùng Thiệu Phong và Huỳnh Hiểu Minh
Những người khác lại đặt câu hỏi về tính thẩm mỹ và tiêu chí lựa chọn của Phùng Thiệu Phong. Người bạn tốt của Diệp Kha là Tôn Hân Nhã tiết lộ rằng cô thực sự có câu chuyện với ngôi sao lớn này. Mặc dù tiết lộ này chưa được xác nhận nhưng nó đã một lần nữa đưa Phùng Thiệu Phong vào tâm điểm dư luận. Phản ứng của công chúng. Phản ứng của công chúng về mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong khá trái chiều. Một số người cho rằng Phùng Thiệu Phong nên cẩn thận hơn trong việc lựa chọn bạn đời để tránh lặp lại sai lầm tương tự. Những người khác bày tỏ sự hiểu biết và ủng hộ. Tin rằng mọi người đều có quyền theo đuổi hạnh phúc. Mỗi thay đổi trong mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong đều thu hút sự chú ý và bàn tán rộng rãi. Từ một thiếu niên hướng nội đến một ngôi sao gây tranh cãi, mỗi sự thay đổi của anh đều đầy thử thách và cơ hội. Anh ấy đã trải qua nhiều thăng trầm trong các mối quan hệ và sự nghiệp của mình. Có lẽ chỉ có thời gian mới có thể đưa ra câu trả lời. Dù thế nào đi nữa, chúng ta đều hy vọng anh ấy có thể tìm được hạnh phúc cho riêng mình. Sự thất bại của cuộc hôn nhân này khiến Phùng Thiệu Phong đang ở đỉnh cao sự nghiệp trở nên kín tiếng hơn nhiều. Sau đó, ông đã trở thành một người tỉnh táo. Trước những thăng trầm của sự nghiệp, anh vẫn giữ được tinh thần tốt. Ông có thể giữ được bình tĩnh trước những thất bại về mặt cảm xúc và ít quan tâm hơn đến danh vọng và tiền bạc. So với những thứ vô hình này, Phùng Thiệu Phong dành nhiều tâm huyết hơn cho gia đình và việc tu dưỡng bản thân. Gần đây, sau khi Phùng Thiệu Phong ly hôn, anh rất ít khi thấy con trai mình đi xem chương trình biểu diễn ánh sáng. Trông rất thư thái. Phùng Thiệu Phong hiện tại không phải là không có nguồn lực, nhưng anh không nóng vội mà tiến từng bước một. Tôi ngờ hơn nữa cho mọi người trong tương lai.